Vì sao mùng 10 tháng 3 âm lịch được gọi là ngày giỗ tổ Hùng Vương? Vậy vua Hùng Vương được nhắc đến tên là gì? Đời thứ mấy? Tại sao giỗ tổ là ngày 10 tháng 3 âm lịch mà không phải là 11 tháng 3 âm lịch hay là 12 tháng 3 âm lịch? Ai trong chúng ta cũng đã quá quen thuộc với cái câu dù ai đi ngược về xuôi, nhớ ngày giỗ tổ mùng 10 tháng 3. Cứ đến ngày này người dân khắp nơi lại nao nức về đến đền Hùng ở Phú Thọ để dâng lễ, để tưởng nhớ công lao dựng nước của vua Hùng. Giỗ tổ Hùng Vương là nghi lễ truyền thống được tổ chức hàng năm vào mùng 10 tháng 3 âm lịch tại đền Hùng, thành phố Việt Trì ở tỉnh Phú Thọ. Trước giờ mọi người có nghe nói về ngày giỗ tổ Hùng Vương là ngày mùng 10 tháng 3 âm lịch, cũng là ngày lễ lớn quốc lễ, cả nước được nghỉ một ngày. Nhưng có khi nào mọi người đặt câu hỏi tại sao lại là ngày 10 tháng 3 âm lịch mà không phải là 11 tháng 3 âm lịch hay là 12 tháng 3 âm lịch? Và chính xác là ngày giỗ tổ của vị vua nào, tên gì, đời thứ mấy? Nếu các bạn chưa biết thì hãy xem hết video này một lần để mấy bạn hiểu hơn nhé. Bắt đầu đi tìm hiểu ngày giỗ tổ Hùng Vương là giỗ vị vua nào nhé. Câu chuyện các vị vua không có trong sử chính thống mà nằm trong truyền thuyết dân gian của người Việt Nam kể lại qua nhiều đời. Với người Việt, các vua Hùng đại diện cho tổ tiên, cho truyền thống dựng nước và là niềm tự hào của dân tộc xuyên suốt mấy nghìn năm. Nên khi nói tới giỗ tổ Hùng Vương mọi người liền liên tưởng tới 18 vị vua Hùng đã có công dựng nước, đúng không? Nhưng nói về nguồn gốc của dân tộc Việt Nam truyền thuyết kể lại là Kinh Nhân Vương lấy long nữ sinh ra Lạc Long Quân. Lạc Long Quân kết hôn với Âu Cơ và sinh ra Hùng Vương. Hùng Vương là cháu đức tôn của Kinh Nhân Vương. Vậy để nhớ tới vị tổ phụ khai sinh ra đất nước theo logic là phải giỗ tổ Kinh Dương Vương mới đúng. Còn trên thực tế theo số liệu lịch sử ghi lại nguồn gốc ngày giỗ tổ Hùng Vương có từ cách đây 2.000 năm dưới thời Thục Phán An Dương Vương. Cột đá ở trên núi Nghĩa Lĩnh ghi rõ ràng như vậy nè: nguyện cho đất trời lồng lộng chứng giám, nước Nam được trường tồn lưu ở miếu tổ Hùng Vương, xin đời đời tôn trong non lăng miếu họ Hùng và gìn giữ giang sơn mà Hùng Vương trao lại. Nếu thất hẹn sai thề sẽ bị gió giăng búa đập. Nguyên văn là như vậy đó. Sau này các đời vua khác cũng luôn ghi nhớ và khẳng định vai trò của vua Hùng trong việc dựng nước giang sơn. Còn tại sao ngày 10 tháng 3 âm lịch là ngày giỗ tổ mà không phải là 11 tháng 3 âm lịch hay là 12 tháng 3 âm lịch? Trước đây, ngày giỗ tổ Hùng Vương không phải là mùng 10 tháng 3. Người dân chọn cái ngày tốt theo từng người họ đến lễ bái các vị vua Hùng, mà đông nhất là mùa xuân, mùa thu, chứ không phải cái ngày rõ ràng là mùng 10 tháng 3 như bây giờ đâu. Còn lễ cúng giỗ tổ ở địa phương thì người ta được cử hành vào là 12 âm lịch, nên có con cháu ở xa phải về trước một ngày là 11 tháng 3. Nhưng đến năm 1917 Triều Khải Định, Tuân Phủ Phú Thọ là Lê Trung Ngọc làm bản tấu trình lên bộ lễ, xin lấy mùng 10 tháng 3 âm lịch hàng năm làm ngày lễ, làm ngày tế
của cả nước, tức là ngày giỗ tổ ngày nay á. Từ đó về sau á, ngày 10 tháng 3 âm lịch được gọi là ngày giỗ tổ Hùng Vương. Video hôm nay á, nó đó làm rõ cho mấy bạn biết là tại sao lại có ngày giỗ tổ Hùng Vương mùng 10 tháng 3, và tại sao là mùng 10 tháng 3 chứ không phải là mùng 1 tháng 3 hay là 12 tháng 3 rồi. Video của mình đến đây là hết. Các bạn thấy hay thì nhấn cái chuông, đăng ký, ủng hộ mình để mình có động lực ra clip mới hay hơn. Bye bạn.